Xin chào các bạn đã đến với kênh của mình. Thì hôm nay mình sẽ bán slam nhé. Slam thì đồng giá là slam đồng giá từ 5k, 10k và 15k, rất là rẻ luôn. Mua trên 15k mình sẽ ship nhé. Chỉ cần mua trên 15k là sẽ được ship rồi, rất là rẻ luôn. Phí ship thì tùy bưu điện, hoặc là nếu các bạn hỏi thì mình có thể trả lời nhé. Đây là hũ 10k nhé mọi người. Đây là hũ 10k. Đây là hũ 10k. Đây là hũ 10k. Đây là hũ 5k. Đây là hũ 5k. Cái này thì mình có ghi tên và cái như trước rồi. Đây là hũ 10k. Đây là hũ 10k nhé. Chơi rất là thích luôn. Lát mình sẽ test cho mọi người xem. Còn đây là hũ 15k. Đây là Cloud Cream. Mình có đủ loại, mình có làm slam theo yêu cầu nữa nhé. Khi slam theo yêu cầu thì mình chỉ làm từ 5k, 10k và 15k thôi. Đây là hũ 15k. Mình có làm theo yêu cầu nữa nhé. Theo yêu cầu thì chỉ có 5k, 10k và 15k. Đây là hũ 15k nhé. Còn đây là hũ 5k. Đây là slam mây nhé mọi người. Ra tới luôn. Cái này hũ đó mình bán. Đây là hũ 10k này. Màu rất là đẹp luôn. Có một số slam thì có thêm cái trang trí nữa. Có cả cái chám. Đây là hũ 15k. Đây là hũ 15k. 5k hũ 10k. Đây là hũ 10k. Đây là slam sốt nhé. Mình có làm slam theo yêu cầu nữa mọi người. Nếu mọi người thích mua thì comment dưới phần bình luận rồi mình sẽ rep nhé. Đây là hũ 5k Cloud Cream. Mình có đủ loại nhé, đủ loại đủ giá rồi. Nhưng mà trong đợt này thì mình chỉ có là 5k, 10k và 15k thôi. Đây là hũ 10k này. Đây là hũ 5k. Đây là slumber. Còn đây là hũ 5k luôn. Chất cũng rất là thích. Mình có hai loại basic lẫn, một là basic đặc, một là basic lỏng. Bây giờ mình sẽ chơi thử cho các bạn xem basic đặc nhé. Hình như đây là basic đặc. Basic bên mình rất là thích luôn. Ai không mua là báo tiếc. Ai mua thì comment dưới phần bình luận. Ai mua thì comment dưới phần bình luận nhé. Nhưng có những làm slam theo yêu cầu nữa. Slam theo yêu cầu thì giá là từ 5k, 10k và 15k. Rất rẻ luôn. Trong đợt này thì mình review slam là giá từ 5k, 10k và 15k nhé. Đây là basic đặc bên mình. Ai mua thì comment dưới phần bình luận nhé. Đây là basic đặc bên mình. Chị rất là thích luôn. Mọi người có nghe tiếng thích không? Rất là thích luôn nhé. Rồi bây giờ mình sẽ qua basic đặc. Hũ này thì 15k nhé. Ai mua thì ai bi. Khi mua thì mình sẽ viết tên slam và cái logo trên slam nhé. Mình sẽ dính thông tin dưới phần bình luận nhé. Mọi người cứ ai mua thì cứ vào đặt. Đây là basic lỏng này. Đây là basic lỏng. Basic lỏng thì có dạng lỏng. Ai mua thì comment dưới phần bình luận nhé. Hũ này thì có giá là 10k.
Mình có làm slime theo yêu cầu. Slime theo yêu cầu thì là 5k, 10k và 15k. Trong đợt này thì mình chỉ có là giới thiệu một số slime là 5k, 10k và 15k thôi. Ai mua thì comment dưới phần bình luận nhé. Chỉ cần mua trên 15k là mình đã ship rồi. Rồi, mọi người chỉ cần mua trên 15k là mình đã ship rồi, rất là rẻ luôn. Tiếp theo là cloud bên mình. Cloud bên mình thì có một cái điểm là khi các bạn mở ra thì nó sẽ không có tới đây, nhưng các bạn vo như vậy này, đó, rồi kéo ra rồi nó bắt đầu tới rồi, đó, thấy chưa? Rồi tới luôn. Hũ này thì có giá là 10k, 5k chứ đó. Mình có những lần slime theo yêu cầu. Theo yêu cầu thì là 5k, 10k và 15k. Mọi người có thể yêu cầu nhé. Ai đặt thì comment dưới phần bình luận nhé. Tiếp theo là có lời bơ này. Slime trống thì mọi người yêu cầu mình mới làm, còn không thì nó rất là nhanh hư á, cho nên nếu mà mình để lâu thì nó sẽ bị hư. Đây là slime bơ. Khi các bạn giá thì tét rất là thích nhé. Đây là slime bơ này. Mình có những làm slime bơ theo yêu cầu. Mình có bán nguyên liệu làm slime rồi nhé. Đợt sau, video sau thì mình sẽ restock Đợt sau thì mình sẽ restock slime bơ, nguyên liệu làm slime. Hũ này thì có giá là 5k. Có một cái cham đây này, có một cái cham đây này. Rồi bây giờ mình sẽ kết thúc video nhé. Bạn nào muốn mua thì hãy comment dưới phần bình luận nhé.